Bài thơ Tiếng Gió của Xuân Diệu, in trong tập Thơ Thơ, xuất bản năm 1938. Có nhiều lúc gió kêu thê thiết quá, như gió đau một nỗi khổ vô hình, như bao điều ảo lão của nhân sinh đã in vết ở nơi hồn của gió. Gió vừa chạy, vừa rên, vừa tắt thở, đem trái tim nằm uất cả không gian, gợi bóng hình những thân thể cơ hàn, với môi tím, với cảnh nghèo vạc mặt. Trong khung xám của mùa đông bằng sắt, gió qua rồi còn lưu lại tiếng ngân. Cây bên đường trụi lá đứng tần ngần, khắp xương nhánh chuyển một luồng tê tái. Và giữa vườn im hoa run sợ hãi, bao nỗi pha phôi khô héo rụng rời. Và mưa kia là nước mắt gió rơi, và sương ấy là mồ hôi gió rớt, trong lúc vội vàng trên cành thưa thớt. Ấy nỗi buồn kêu xé của ngày qua, hay lời than rền rĩ của đêm xa? Ấy là tiếng những âm binh tan tác, hay là giọng những âm hồn lưu lạc? Hỡi gió mờ, người chứa cả mùa đông, trong phổi của người u uất vô cùng.